cô giáo thấy các con học bài rất là giỏi rồi đấy. Cô giáo thưởng cho chúng mình trò chơi có tên là sợi dây yêu thương. Cách chơi như sau. Cô sẽ có một sợi dây này, các bạn sẽ cầm tay vào sợi dây này, và khi nhạc nổi lên thì chúng mình sẽ du dương âm nhạc nhá. Và khi kết thúc âm nhạc thì chúng mình phải đứng nguyên cái tư thế lúc đầu, nghiêm chỉnh. Chúng mình nhớ chưa? Nhớ chưa nhỉ? Và luật chơi, nếu mà khi nhạc kết thúc mà bạn nào vẫn còn du dương, đó là bạn ấy bị thua và phải ra khỏi một lần chơi. Chúng mình có nhất trí cùng không?